cái gì tìm cái này bài này của nó là re major. Nhưng mà trong này nhá, nhưng trong này có lời đâu. Nhưng mà nếu không có lời chúng em không hát được. À, thế vâng. Thế thì bây giờ phải chúng bài cho em có lời đến, đến bài gì? Ngày về này, anh này trong này có bài ngày về là một, làng tôi là hai này. Tiến về Hà Nội là ba, nhạc rừng là bốn này. Và nối vòng tay lớn là năm, với vòng bài này, bài các tạm biệt là sáu, sáu bài đấy. Thế thì ngày về đây có đây ạ, ngày về đây có hết ạ. Ở trên ta hát. Thế nên bảo anh bảo này đây có đâu. Đây ngày về đây chị. Ừ. Cái này cát nhiều. Đấy, tung cánh chim. Hát thế cao lắm anh nhỏ. Hát thế cao lắm không hát được. Nó là re major. Nó là re major. Re major và kèn đô. Kèn đô thì không hát được. Tôi phải hạ xuống ấy. Tung. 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 Cánh chim tìm về tổ ơn. Học lên mấy nốt sau là chịu chết đấy. Hát đúng của nó phải lên mà rơ cho. Anh tìm tìm về đó nơi sông sống bao. Cái này anh hát cao quá, không biết cao quá. Anh cao quá, xuống một tí còn anh đấy nữa. Tung canh chi tìm về đó nơi sông bao ngày giờ là mơ. Luyến tiếc bao nhiêu ngày xanh, tha thiết mong tìm về bạn cũ. Những cánh chim mịt mùng mà gió vang tiếng chim say ngày vui có chung bay mơ đất xa xôi ngàn phương trên đường ta hướng. Nông bức tha hương làm đau trong bốn phương mà hàng thắm mới thấy ngọn cây đời bằng ống nhớ phút chia vui cùng ai rất đau thương tìm đến em nay còn đâu năm tháng phai mờ lời hẹn ước trong gió sương tìm lời hẹn đưa oan trách ai quên lời thề lúc ra đi hồi mơ hương ngày mai phong trần tha hương bao nhớ thương tin buồn ta mang đôi bóng nguyên lưng trời oan ngày tình đàn lòng người giờ đây quên hết ta sống trong một đời chiều mê như bóng con đã treo lạc bên lỡ trôi qua cùng ngày tháng vội ta duyên kết sau ta chờ nhau. Về của Hoàng Giác. Hoàng Giác à? Vâng. Mẹ em ngày xưa hay hát bài này lắm. Em hát cho chị thuộc nhỉ? Ừ. Em thấy chị thuộc. Mẹ em hay hát lắm. Là tôi có cả cái bản nhạc nó in to cái này. Hoàng Giác. Hoàng Giác. Thế bây giờ tôi chuyển sang những bài gì ạ? Tiến về Hà Nội này, nhạc rừng này. Nối vòng tay lớn này. Thế tiến về Hà Nội đi. Tiến về Hà Nội.